mọi người đã quay trở lại với kênh của Quỳnh Trần GB và cuộc sống ở Nhật. Hôm nay thì Quỳnh thực hiện một cái video mà Quỳnh cũng không nghĩ là Quỳnh mua được cái trái dưa hấu siêu to khổng lồ, và người Việt Nam đầu tiên ăn trái dưa hấu siêu to khổng lồ trên YouTube nha mọi người. Và hôm nay cái trái này nó có trọng lượng là bao nhiêu mọi người đoán thử đi. Mọi người đoán thử đi, mà hai vợ chồng Quỳnh khiêng không nổi, mà phải gắn cái bánh xe để mà kéo vô đó mọi người. Thôi bây giờ không nói nhiều nữa, mình sẽ cắt cái trái dưa hấu nhỏ ra trước, rồi mình sẽ cắt cái trái dưa hấu lớn nha mọi người để tròn sang. Bởi vì nhiều lúc mình mua cái trái này, nhiều lúc mình mua mấy cái trái bự bự hoặc là mấy cái trái mắc tiền không được mọi người. Ở đây thì từ từ để cho cô chú xem. Ở đây thì là có một cái là bánh nha mọi người. Cái này gọi là bánh dưa hấu. Anh xã Quỳnh mua để cho anh Sa ăn. Ở phía đằng sau thì người ta làm một cục bột rồi người ta ôm không hết. Quỳnh từ từ để mẹ bẻ ra cho cô chú xem nè, bẻ ra cho cô chú xem ở trong nè. Ở trong thì nó có màu đỏ gì đó, nó có sô cô la vậy nè. Rồi ok rồi đây, đói bụng hay ăn đi. Rồi bây giờ thì cho thằng Sa ăn cái trái dưa hấu nhỏ, hay còn gọi là bánh dưa hấu. Và mình sẽ bắt đầu đi qua bên đây để mà Quỳnh cắt trái dưa hấu bên đây nha. Hôm nay á là bởi vì là cái hôm nay là bởi vì mọi người biết tại sao không? Là bởi vì cái trái này nó quá bự, mà cái bàn của Quỳnh là chất lên không có được, mà chất lên là nó sập cái bàn luôn. Cho nên Quỳnh phải để nó ở ngoài cái ghế ngoài sân nhà Quỳnh á, để mà Quỳnh lôi nó vào đây đó mọi người. Thì cái trái dưa hấu nhỏ này thì là nó bằng trái dưa hấu bên Việt Nam mình nha. Đây Quỳnh ôm cho mọi người xem, nó bằng trái dưa hấu bên Việt Nam mình. Mà cái trái dưa hấu này là thuộc chén dưa hấu mà bán Tết á. Trái này thì khoảng bao nhiêu ký ta? Cái này thì khoảng 5 kg 6 kg vậy đó mọi người. Rồi Quỳnh sẽ dùng cái con dao đồ lông đao để mà Quỳnh cắt cái trái dưa hấu này ra nha mọi người. Cái trái dưa hấu này là nó bán giá là 1,7 cm, là khoảng nhiêu ta, 350.000 tiền Việt Nam nha mọi người, 350.000 tiền Việt Nam. Rồi mình để con dao ở đây cái nha, rồi mình bẻ ra. Trời ơi trái dưa hấu lúc nào cũng ngon mày. Trái dưa hấu bán trong siêu thị đem về nhà ăn là lúc nào nó cũng là nhức nách nha mọi người. Rồi mẹ cắt cho Sa miếng dưa hấu ăn nha, ok. Trời nó ăn bánh ăn bánh. Đây giờ qua một chút xíu cắt cho nó trái dưa hấu mọi người. Điệt cây là của nó nói với Quỳnh là nó sợ mọi người, nó sợ con dao bự, nó sợ. Chứ gì? Rồi đây, đó, được không? Thích không? Phải không? Ok. Mọi người biết không, hồi nãy Quỳnh đã quay cho mọi người xem là lúc mà Quỳnh với anh xã Quỳnh lôi cái trái dưa hấu vô là ở cái dưới này có lót một cái miếng bạc nha. Cái miếng bạc ở dưới mọi người là bởi vì sợ cắt cái trái dưa hấu lớn này ra nó sẽ bị chảy nước. Một là ăn được, hai là ăn không được. Bây giờ mình sẽ làm nha mọi người. Hôm nay là Quỳnh để hai máy luôn. Đây, không biết từ đâu đây mọi người, mình sẽ sắn từ ngay giữa luôn nha, ngay giữa đây nha mọi người. Hôm nay đồ lông đao không biết cắt nổi không mọi người. Đó, cái cây này mà cắt không nổi mọi người thì làm sao? Rồi đồ lông đao mà vô không hết trái nè mọi người, không hết trái đồ, không hết trái dưa hấu. cây đồ lông đao mà vô không hết trái dưa hấu nha mọi người. Đây. Cái gì? Nó sợ mọi người. Ôi nó bự mọi người. Mà con dao của Quỳnh là con dao chuyên dụng mà để cắt dưa hấu nha trời. Trời ơi không ra đó mọi người ơi. Mà bây giờ xay nó như vậy. Trời ơi nó trúng cái gì vậy? nó trúng cái ghế. Nó ghê quá. Bây giờ mọi người biết sao Quỳnh lăn không được không? Bởi vì nó rất là nặng, lăn cũng không nổi luôn mọi người ơi. Lăn bây giờ là bắt đầu nó rớt ra khỏi cái ghế luôn, là khỏi lên được. Bởi vậy bây giờ thôi mình cố nha. Mình té nó ra từ thấy ở trong cũng đỏ mọi người, thấy đỏ mọi người, đỏ ngon nha. Cắt ra cho má nhờ nha không? Hi. Ồ, thấy ngon rồi nha. Nhưng mà không biết ăn như thế nào đây.
tay. Sao nó là mi tai mọi người. Ok, không biết xoay nổi. Bây giờ cắt nửa trái chắc có lẽ là xoay nổi, còn để nguyên trái xoay không nổi mọi người. Ôm nửa trái. Ôm nửa trái. Trời ơi, có mình tôi ăn trái dưa hấu mà ôm nè mọi người. Rồi gói cái nào mọi người ơi. Đây. Thấy hết là không thấy màn hình đó là. Để lâu nó xuống cho mọi người đó, mọi người thấy trái đông không? Cho cái này bên mình chút xíu nha. Rồi, bắt đầu sẽ quay tiếp rồi nè mọi người. Rồi đất ơi. Trái dưa hấu siêu to khổng lồ. Trái dưa hấu siêu to khổng lồ. Bà Tân vlog chuyên gia kiếm những cái trái siêu to khổng lồ. Bà Tân ơi, bà Tân kiếm trái bự hơn cháu làm đi bà Tân. Cho mấy em nhỏ chăm chồn như bà Tân. Rớt nguyên cái kia luôn mọi người, còn có một miếng nha. Trời ơi, đây mọi người ơi. Đây. Làm sao rớt luôn cái miếng này nha. Rồi con sao nó ngồi nó ăn rồi mọi người thấy thương không? Nó cạp kìa. Để gần cho mọi người dễ xem. Nó không có đỏ nhiều mọi người ơi. Nó không có đỏ nhiều. Và ở trong cái hộp của nó, không biết bây giờ mình lấy cái hộp của nó muốn mình trồng luôn ta. Trời, cái hộp như hộp bí luôn mọi người. Hộp như hộp bí luôn nha. Cái hộp như hộp bí luôn, biết mình lấy ra. Mình trồng được không? Rồi. Bây giờ thì mình sẽ xẻo một miếng để mà mình ăn nha mọi người. Giờ không biết là phải cắt như thế nào, bởi vì nó rất là khó cắt. Cho nên là bây giờ là mình sẽ thẻo một miếng theo là dạng hình tam giác để mình ăn nha mọi người. Rồi wow. Ở trên TikTok á, thì mình thấy có một bạn ở Nhật cũng mua ăn, nhưng mà bạn nó đăng trên TikTok nha mọi người. Chứ trên YouTube thì chưa thấy người Việt Nam nào làm nha mọi người. Còn ở những nước khác thì mình không biết nha, mình đang tính người Việt Nam thôi nha. Mình cắt ra đàng hoàng chứ mình múc thì nó cũng không có được đẹp nha mọi người đó. Đây, trời ơi, một cái miếng dưa hấu siêu to. Cái màu của nó giống như là Chưa đấy. xa đầu nữa. Đây, ăn thử coi, ngon không? Ngon. Ngon. Thì sao? Ôi xì. Mời mọi người ăn chung nha, hai con mình nha. Nó hơi hồng hồng. Nó chua mà, nó chua ngọt ngọt và cái vị chua nó nhiều hơn. Mà phải công nhận là nó giòn mà nó nhiều nước nha mọi người. Chua và sự quái. Chua tổ xí. Ngay lúc đầu video Quỳnh có nói với mọi người là Quỳnh mua trái này bao nhiêu, và thật sự là Quỳnh bất ngờ với cái trái dưa hấu này, giá chỉ 1 triệu đồng tiền Việt Nam, 5 cent tiền Nhật nha mọi người. Nó giống như là nó đạt được cái kích thước người ta mua về. Người ta mua về chủ yếu là mọi người biết làm gì không? Ở Nhật người ta sẽ làm một cái giống như là cái lễ hội á mọi người. Người ta đeo cái con mắt, người ta đeo một miếng vải, người ta mua một cái cây vào mùa hè. Trước khi mà người ta đập cái dưa hấu, người ta sẽ cầm cái cây đó, người ta quay vòng vòng quanh cái cây đó 10 vòng để giống như là mình bị mất phương hướng. Và sau đó thì mình sẽ ngưng lại rồi mình sẽ kiếm trái dưa hấu và mình đập, nhưng mà cũng phải cần có sự trợ giúp của người ngoài là chỉ trái dưa hấu là bên trái hay bên phải hay ở giữa, rồi bắt đầu bịt mắt không thấy gì hết mới đập chúng. Thì nhiều người sẽ cá độ với nhau được này được kia mọi người. Ở Nhật thì nó có cái trò chơi đó vào mùa hè nha. Và khi mà anh xã Quỳnh mua khi anh xã Quỳnh mua cái trái này thì ở trong siêu thị Ion và sát bên siêu thị Ion nha, thì người ta mua về người ta cứ nghĩ là nhà Quỳnh sẽ làm cái trò chơi này mọi người. Nói tóm lại là nó không có ngon bằng dưa hấu thường nha mọi người. Nó lạ và nó chỉ được cái là nó giòn thôi, tại vì nó chưa chín nó cho nó giòn thôi ha. Quỳnh là luôn luôn thích những cái nào mà siêu to độc lạ, bởi vì Quỳnh thấy cái là Quỳnh mua liền. Thật ra là như vậy, là thật sự là Quỳnh không có biết bán cái dưa hấu này đâu. Quỳnh thấy trên TikTok có bán, và ngày hôm qua bạn Quỳnh đi siêu thị bạn Quỳnh mới chụp hình, Quỳnh mới hỏi địa chỉ, mới gọi điện thoại lên là nói người ta là tôi muốn mua trái này, họ để cho tôi để tôi mua, mà gọi điện thoại đến trễ quá, buổi tối khuya ngày hôm trước mọi người. Cái ngày hôm qua anh xã Quỳnh lên sớm để mà mua được cái này. Nhân viên siêu thị
không có khiêng nổi trái này, phải bỏ trái này lên trên cái gì, cái gọi là gì ta, phải bỏ trái này lên trên cái đồ đẩy xe mà 4 bánh mà có cái tay cầm á, chứ không phải là cái đồ đẩy xe mà ở trong siêu thị mình đi chợ nha. Cái này không biết để vài bữa nữa nó có đỏ hay không, không biết nữa. Anh Sở Quỳnh nói là người ta đã mua, người ta để chân ở siêu thị là được 1 tuần 10 ngày nay rồi mà hôm nay mới có người mua. Vậy là số Quỳnh vẫn còn có số làm video nha. Bây giờ mình sẽ ăn tới trái dưa hấu bình thường ha. Dưa hấu bình thường mọi người cũng biết rồi đó. Trời ơi hết hồn tưởng đến nữa này. Dưa hấu bình thường mọi người, dưa hấu vẫn ngon mà. Cái vỏ nó mỏng thiệt mỏng luôn, đã ngon ghê luôn. Sao ngon sao? Sao nó mê dưa hấu mọi người. Hồi nữa mình cắt hơi bị lố tay, nó bị bự quá. Wow. Ngon. Ngon. Cô chú kiếp là ngon. Cô chú. Nó nói với Quỳnh á, cô chú các bạn ngon. Trời ơi. Hôm nay đồ lông đau của Quỳnh đó mọi người là thường chuyên dụng cắt dưa hấu á. Ở trong siêu thị á, thật sự thì ở trong siêu thị người ta cũng sẽ cắt cái con dao cắt dưa hấu giống Quỳnh vậy nha mọi người, cũng y chang vậy á. Trời ơi dưa hấu thường nó ngon khủng khiếp ngon. Còn dưa hấu này mua về chủ yếu làm video chứ thật sự thì chắc này ép ra uống mọi người. Hoặc là tận dụng cái vỏ của nó để mà làm gỏi hay gì đó, có nhiều người ta làm gỏi mọi người. Cái phần vỏ siêu dày. Mà bố biết Sao ăn hết chưa? Ôi, nó ăn muốn hết cái bánh dưa hấu ngon, cho mày miếng coi. Cho miếng bánh dưa hấu à. Không, cái bánh này, cái bánh trên dĩa nè, Nè đút tôi miếng coi. Cái bánh dưa hấu này làm từ là giống như là cái vị của nó như bánh bông lan mà. Lúc đầu hai vợ chồng mình sợ chảy nước nhưng mà thật sự cái này không chín, không có miếng nước nào ra mà. Toàn là cái nhỏ. Video hôm nay làm để cho mọi người biết thêm về một loại trái cây siêu to khổng lồ ở Nhật nữa nha mọi người, nhưng thật sự thì đến hôm nay là ăn không hết nha mọi người. Ép nước uống mà. Bạn nào ở Nhật á đã 2 trái dưa hấu Quỳnh mua về nha mọi người. Hôm nay sẵn để cho mọi người xem video để mọi người biết thêm về những loại dưa hấu ở Nhật. Thật sự thì Quỳnh đã ăn ba loại dưa hấu, chỉ có là dưa hấu đen là dưa hấu Quỳnh thấy là ngon nhất. Ngon nhất từ trước giờ mua xứng đáng đồng tiền bát gạo nha mọi người. Dưa hấu vuông thì là thua rồi mọi người. Còn dưa hấu lớn này cũng vậy luôn, không khác vậy mọi người. Năm sau sẽ kiếm thêm một loại dưa hấu nữa, đó là dưa hấu kim tử tháp nha mọi người. Thì không biết nó sẽ như thế nào, và lý do và lần trước mình có nói với mọi người là mình mua trái dưa hấu là 3,8 á. Có nhiều bạn nói với Quỳnh là tại sao Quỳnh mua mắc, là bởi vì là người ta trồng ra sản lượng nó nhiều, có năm được mùa có năm thất mùa đó mọi người. Quỳnh đặt, Quỳnh phải trả tiền trước nữa, thì Quỳnh đặt từ tháng 3 tháng 4 và người ta bán cái giá đó cố định, cho nên mình đặt trước thì mình phải chịu trả tiền mắc thôi mọi người. Và người ta lấy tiền mắc đó của Quỳnh á, người ta lấy cái tiền gọi là cái gì ta, thuế quê hương nha mọi người, thuế quê hương để trả cho cái tỉnh đó. Có nhiều bạn coi trái dưa hấu vuông chỗ này nó rẻ hơn, chỗ khác nó rẻ hơn nữa, nhưng bởi vì là
sản lượng nó nhiều cho nên nó mới bán ra, còn không á nó chỉ bán cho những chỗ người ta trưng để mà người ta trưng cho người ta xem thôi à. Ngon chưa? Hôm nay làm video này chủ yếu là ăn cho biết nha mọi người, chứ thực sự là Quỳnh ăn không có no, không ăn no nổi nha. Trái cây mà một miếng nữa thôi mọi người là dẹp luôn đó. Trời ơi nó chảy nước cái trái dưa hấu nhỏ này chảy nước ghê thiệt. Sao nói Cô lên như một kịch đấy. chích tê đơn hả? Đây mày cắt cho. Cho đi. nó sợ con dao đồ lông đao mọi người. Nó sợ con dao đồ lông đao. Trời ơi. Đây. Ăn đi. Sao cầm luôn đi, dơ chút xuống rửa làm gì vậy? Nó làm gì không biết nữa trời. Cái thằng này thiệt chứ. Ngon. Ngưng nha mọi người. Ngon. Cái này có ngon. Cái màu đỏ này ngon, cái này có ngon. Ăn cái này không? Nó nói không. Nó nói không được. Nó nói không, nó ăn gì được rồi. Nó biết mọi người, nó nhỏ mà nó biết nào ngon nào dở vậy mọi người. Trời tưởng nó nhỏ nó không biết mà nó cũng mấy đứa nhỏ khôn mọi người. Thì mọi người ơi, cái video của Quỳnh đến đây cũng là sẽ kết thúc rồi. Quỳnh cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi hết cái video của Quỳnh. Nếu mọi người yêu thích cái kênh của Quỳnh á, mọi người hãy bấm đăng ký, like, share ủng hộ kênh giúp Quỳnh nha. Quỳnh hẹn gặp lại mọi người ở video vào ngày mai. Bye bye. Yeah.